Nếu từng có dịp đi qua quốc lộ 62, ghé khu chợ Thạnh Hóa ở tỉnh Long An, thì bạn sẽ được chứng kiến một khung cảnh quen thuộc. Chim trời, chim trời, rất nhiều chim trời. Nhưng không phải ở phiên bản tự do thế này, mà là thế này. Được mệnh danh là địa ngục chim trời, tại chợ Thạnh Hóa, trung bình mỗi ngày có không dưới 1.000 con chim bị hóa kiếp, dù là chim trong sách giáo khoa hay là chim trong sách đỏ. Khoan đã, đây hình như không phải là chim mà nhỉ? Đây là giái cá, một loài động vật thuộc nhóm 1B, nôm na nghĩa là nhóm các loài động vật rừng nguy cấp, quý, hiếm đang bị đe dọa tuyệt chủng. Đặc biệt, nếu khai thác sử dụng vì mục đích thương mại dưới mọi hình thức, thì bạn có thể bị khởi tố, phạt tù tới 15 năm hoặc phạt tiền tới 2 tỷ đồng, căn cứ theo điều 244 của Bộ luật hình sự hiện hành. Vậy hóa ra chợ Thanh Hóa không chỉ có chim. Đúng vậy, từ một nơi chỉ bán nông sản, nhiều năm trở lại đây, chợ Thạnh Hóa đã bị biến tướng thành tụ điểm buôn bán các loài chim và động vật hoang dã, kể cả loài nguy cấp, quý hiếm được ưu tiên bảo vệ. Thế nhưng, không biết là do học được ẩn thân chi thuật hay là có bí kíp thượng thừa nào khác, mà mặc dù chỉ cách Ủy ban Nhân dân thị trấn Thạnh Hóa và hạt kiểm lâm huyện Thạnh Hóa, tỉnh Long An chưa đầy 1 km, những hoạt động trái phép tại đây vẫn có thể ngang nhiên duy trì từ năm này qua tháng nọ, bất chấp báo đài có đưa tin ra sao và lực lượng chức năng có vào cuộc như thế nào. Làm rất là nhiều lần mà cũng có công an với giao công an huyện, rồi đó là xưa là công an huyện, rồi sau này công an tỉnh thì cũng làm nó cũng chưa ra, làm xong giống như là bắt cóc bỏ dĩa vậy đó. Vậy rốt cuộc là vì sao? Hành vi buôn bán trái pháp luật rành rành như vậy mà lại có thể tồn tại bền bỉ hơn cả thứ này. Bí kíp của khu chợ này là gì? Những tuyệt kỹ sau đây chắc chắn sẽ mở mang tầm mắt cho bạn đấy. Trước tiên, hãy quay trở lại với chú giái cá này. Chú bị cán bộ kiểm lâm bắt tại trận vào ngày 15 tháng 3 năm 2020 vì dám đột nhập trái phép vào một gian hàng có cái tên đầy yên tâm ở chợ Thạnh Hóa. Còn đây là chị Tâm, chủ cửa hàng. Có lẽ quá sốc vì bị một con giái cá đột nhập trái phép vào nhà. Khi thấy kiểm lâm xuất hiện, chị Tâm đã đột ngột ngã bệnh khiến cho người nhà hốt hoảng, phải ngay lập tức đưa đi viện cấp cứu. Quả là một cú sốc lớn vì chẳng bao lâu trước chị vẫn còn khỏe thế này. Con này phải bé rồi mới thấy đấy. Trời ơi, ngày đó chị giao mấy con nhỏ cho người ta cho nó ăn bằng cá chín á. Ta thả xuống ao á, đó mà nhảy xuống bắt cá đem lên cho người ta, khôn lắm. Khôn kỳ. Trong cơn náo loạn, người làm của chị Tâm đã nhanh tay thả ngay con giái cá bất lương cùng đồng bọn gồm nhiều cá thể rắn hổ và chồn đèn sang ký ốt vô chủ ở bên cạnh trước sự chứng kiến của lực lượng chức năng. Để rồi khi được hỏi, những người này đồng thanh phủi tay, bảo rằng Cán bộ em biết đâu, con kia con nhà ai chứ đâu phải nhà em đâu. đoạn hoạt nào bên trên có lẽ mới chỉ đủ để mở mang tầm mắt cho chúng ta phần nào. Vì mấu chốt nằm ở đây, với toàn bộ nhân chứng và bằng chứng được ghi tiếng và ghi hình lại thế này, cơ quan chức năng vẫn không thể đưa ra bất cứ chế tài nào dành cho chị Tâm với lý do là không bắt được quả tang. Thế là điệp khúc không bắt được quả tang, không phát hiện trở thành một khẩu quyết lợi hại, có thể áp dụng hết lần này tới lần khác mà vẫn hiệu quả. Nhưng hãy nhìn lại khu chợ này, nó chỉ cách vườn quốc gia Tràm Chim và khu bảo tồn đất ngầm nước Láng Sen khoảng hơn 1 giờ lái xe. Rõ ràng, số động vật kia không tự nhiên sinh ra và tự nhiên mất đi. Chúng chỉ chuyển từ dạng sống thành dạng chín, từ trên rừng, nơi chúng lẽ ra phải được bảo vệ, thành trên đĩa trước sự bất lực của lực lượng chức năng. Trong khi đó, hứa lại là một câu khẩu quyết tài tình khác, nên cũng được lặp đi lặp lại ngày này qua tháng nọ. Ủy ban tỉnh sẽ kiên quyết để xử lý trong cái thời gian tới, là sẽ hứa với các anh là sẽ chỉ đạo rất là kiên quyết. Và đây là kết quả của những lời hứa kiên quyết xử lý. Bạn có thấy điểm gì khác biệt không? Không thấy à? Đúng rồi, vì thực tế là có gì khác biệt mấy đâu. Một lần nữa, những mặt hàng trái phép tại đây không tự dưng sinh ra cũng chẳng tự dưng mất đi. Chúng chỉ chuyển từ ngoài hiên vào những nơi kín đáo và bí mật hơn. Thì có số khi nào cũng ăn cái gì á, rắn hậu đất luôn. Vậy là trong khi khoảng cách từ rừng lên đĩa của những loài động vật quý hiếm trở nên gần thật gần, thì khoảng cách từ đề ra luật pháp tới thi hành nghiêm minh luật pháp hóa ra vẫn còn xa tít tắp.